1. Giữ im lặng khi lời nói không còn cần thiết. Trong luận ngữ, Khổng Tử từng dạy, biết thì nói là biết, không biết thì nói là không biết, ấy mới là biết vậy. Nhưng người quân tử nhiều khi không cần nói quá nhiều. Trang Tử trong Thiên Đức Sung Phù từng kể về người quân tử, dù bị công kích, vẫn chỉ mỉm cười vì biết rằng sự thật không cần phải tranh biện. Người khôn ngoan hiểu rằng im lặng không phải là yếu đuối, mà là đỉnh cao của bản lĩnh. Khi bị xúc phạm, ta không cần phản ứng ngay lập tức. Hãy để sự trầm tĩnh lên tiếng. Như trong triết lý Stoic, Epictetus viết, nếu ai đó xúc phạm bạn, hãy hỏi chính mình, điều đó có làm tôi tổn thương thực sự không, hay chỉ là ý kiến của người đó? Kẻ ghét bạn mong đợi bạn nổi giận. Khi bạn im lặng, họ mất kiểm soát. Và chính sự điềm tĩnh của bạn sẽ là sự khẳng định giá trị thuyết phục nhất. 2. Phản ứng bằng hành vi không phải cảm xúc. Một trong những nguyên tắc cốt lõi của Stoic là chúng ta không bị tổn thương bởi sự kiện, mà bởi cách chúng ta nhìn nhận sự kiện đó. Marcus Aurelius, Meditations. Khi bị nói xấu hay bị chơi xấu, người bản lĩnh sẽ không phản ứng bằng cảm xúc bốc đồng, mà chọn hành động đúng đắn. Họ làm việc chăm chỉ hơn, sống tử tế hơn, và sống đúng giá trị mà mình theo đuổi. Trần Nhân Tông, vị vua thiền sư vĩ đại của Việt Nam, từng bị phản đối khi từ bỏ ngai vàng để đi tu. Nhưng thay vì biện minh, Ngài lặng lẽ sống đời an tịnh, dựng nên dòng Thiền Trúc Lâm, ảnh hưởng sâu rộng đến văn hóa và đạo đức Việt Nam. Câu nói nổi tiếng của Ngài, cư trần lạc đạo, thà tùy duyên sống giữa đời mà giữ được đạo, là bài học quý giá cho chúng ta khi đối mặt với thị phi. 3. Biến thành công thành lời đáp trả mạnh nhất. Không ai có thể phủ nhận thành tựu. Người từng coi thường bạn có thể cười nhạo bạn hôm nay, nhưng khi bạn đạt được điều khiến họ không thể với tới, chính họ sẽ phải im lặng. Hãy để kết quả lên tiếng. Khổng Tử từng bị chê là học nhiều mà không thực dụng, nhưng hàng nghìn năm sau, tư tưởng của ông vẫn là nền tảng đạo đức Á Đông. Marcus Aurelius, hoàng đế La Mã, không chỉ là chiến binh mà còn là triết gia. Trong suốt đời mình, ông phải đối mặt với âm mưu, phản bội và sự chỉ trích, nhưng ông chọn cách sống chính trực và để lại tác phẩm Meditations trường tồn qua thời gian. Bạn không cần thắng mọi cuộc tranh cãi. Bạn chỉ cần chiến thắng chính mình, và để hành trình phát triển của bạn là câu trả lời không thể bác bỏ. 4. Tử tế một cách có chủ đích, không để người khác làm bạn tàn nhẫn. Tha thứ không phải vì đối phương xứng đáng mà vì bạn xứng đáng được tự do. Trang Tử nói, người biết sống là người không bị người khác điều khiển tâm mình. Khi bạn bị ghét, đừng trả thù, cũng đừng trả lời bằng chính thứ năng lượng tiêu cực ấy. Hãy đáp lại bằng sự điềm đạm, nhưng không ngây thơ. Nguyễn Bỉnh Khiêm, nhà tiên tri và học giả kiệt xuất thời Lê, từng bị ganh ghét nơi triều đình. Ông chọn rút lui, sống cuộc đời ẩn dật tại Trình Tuyền, viết thơ, dạy học, để rồi trở thành trạng trình người được hậu thế kính trọng. Sự tử tế của ông không phải là yếu đuối, mà là sự lựa chọn có chủ đích, không để người khác làm mình trở nên tầm thường. 5. Tuyệt đối không nói xấu, giữ phẩm giá như một lá chắn vững chãi. Trong một xã hội đầy thị phi, giữ được miệng lưỡi là giữ được đạo. Người dễ bị kéo vào cuộc chiến bẩn là người dễ đánh mất giá trị. Hãy để người khác nói bạn, chỉ cần sống sao cho người đáng tin sẽ không tin vào lời đồn. Marcus Aurelius từng viết, hãy làm điều đúng, rồi để người khác nghĩ gì thì nghĩ. Như cái đá cứng không bị bào mòn bởi sóng, bạn cũng không bị lay truyền bởi miệng đời. Lời nói xấu chỉ có giá trị nếu bạn phản ứng lại. Khi bạn chọn không đáp trả, sự tôn trọng dành cho bạn lại càng lớn. 6. Bình thản chính là đòn chí mạng với kẻ đố kỵ. Kẻ ghét bạn thực ra không chỉ vì bạn giỏi mà vì bạn sống tự do hơn, không bị lệ thuộc vào họ. Sự bình thản của bạn khiến họ khó chịu. Nhưng hãy nhớ, điều khiến một người được ngưỡng mộ không phải là tiếng nói to, mà là trái tim an yên giữa bão giông. Trần Nhân Tông từng viết, tâm bình thường là đạo. Giữ được tâm bình thường trong sự bất thường của cuộc sống ấy là người đại trí. Cũng như Stoic dạy, người mạnh nhất là người không để ngoại cảnh kiểm soát cảm xúc. Hãy sống như thể bạn đã không còn gì để chứng minh, và chính điều đó khiến bạn trở nên không thể bị đánh bại. Kết luận, khi bạn khôn ngoan, người ghét bạn phải tự nhìn lại mình. Bạn không thể ngăn người khác ghét bạn, nhưng bạn có thể khiến họ không còn lý do gì để tiếp tục. Sống điềm đạm, hành xử tử tế, thành công thầm lặng và giữ vững phẩm giá, đó là cách bạn biến kẻ ghét mình thành người nể phục trong im lặng. Và nếu họ không thay đổi, thì bạn cũng đã bước xa đến mức họ chẳng còn theo kịp để gây ảnh hưởng. Hãy nhớ lời của Marcus Aurelius, bạn có quyền giữ cho linh hồn mình không ô uế. Và khi bạn làm được điều đó, không ai có thể ghét bạn mà làm tổn thương bạn được nữa. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận về trải nghiệm của bạn khi đối mặt với sự ganh ghét.
hoặc điều gì bạn học được từ triết lý của các bậc hiền triết. Đừng quên nhấn đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình khám phá trí tuệ phương Đông phương Tây và cùng nhau xây dựng một nội tâm vững vàng, trí tuệ sáng suốt. Cảm ơn bạn đã theo dõi.